Để chọc cho Lexi dậy. Ngồi coi phim mình bắt tiếng nhỏ nhỏ thôi để cho hai đứa ngủ á. Mà Lexi ngái lớn quá mình nghe không được gì luôn. Hay Lexi, con ngủ ngái quá. Hai đứa ngủ hơn cả tiếng á. Mà Lexi ngái quá cô cứ thức trăn trở hoài à.